xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết nói theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Di Đà Phật, xin cảm ơn quý vị vẫn tiếp tục theo dõi. Thưa quý vị, ở cái phần đầu của chương trình Sống Đời Sống Phật này, chúng tôi và Hòa Thượng Thích Vien Ly, trụ trì chùa Điều Ngự và Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng điều hành kiêm Tổng vụ trưởng Tổng vụ xã hội của Tăng đoàn Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất Hải Ngoại đã chia sẻ về 4 cái pháp ở trong 7 pháp bất thối mà Đức Phật đã khai thị để giúp cho tăng đoàn được trường tồn. Vì có một Phật sự quan trọng, cho nên Hòa Thượng Vien Ly phải rồi để giúp cho một người đã vừa mới mãn phần. Do vậy mà Đại Đức Thích Ân Tri sẽ cùng với chúng tôi tiếp tục trong cái phần thứ 2 của chương trình Sống Đời Sống Phật hôm nay. Thì ở cái pháp thứ 5 đó, trong kinh du hành, khi mà dạy về 7 pháp bất thối, và 7 pháp bất thối này chúng tôi lấy ra từ bộ kinh Trường A. Thì Đức Phật dạy rằng là các tỳ kheo sống không bị lôi cuốn bởi tham ái là một trong những cái yếu tố hết sức là căn bản để giúp cho tăng đoàn chân nhân được hưng thịnh mà còn tồn tại lâu dài. Nếu mà các thời tỳ kheo sống một đời sống thiếu thanh tịnh, bị các cái tham ái nó chi phối, thay vì mình chi phối tham ái thì mình tự biến mình thành nô lệ của tham ái, tham dục. Do vậy mà không thể nào có thể giúp cho cái mạng mạch của tăng đoàn có thể tồn tại lâu dài, và cũng không thể nào có thể giúp cho tăng đoàn được phát triển một cách tốt đẹp. Cho nên ở đây cái yếu tố hết sức quan trọng mà Đức Phật đã đặc biệt nhấn mạnh là các tỳ kheo phải sống một đời sống hoàn toàn không bị lôi cuốn bởi những tham ái, tiền, bạc, danh vọng, lợi dưỡng vân vân. Tất cả những cái đó đều vô thường huyễn hóa. Nếu mà để cho nó sai sử, chạy theo những cái cám dỗ của những cái tham ái như thế thì rõ ràng là bất xứng. Bản thân không có tiêu biểu được cho một cái đời sống phạm hạnh của một trưởng tử Như Lai, mà nó còn góp phần làm cho mạng mạch của chánh pháp bị hủy diệt. Do vậy mà Đức Phật dạy là phải sống một đời sống mà không bị lôi cuốn bởi những cái sự cám dỗ của tham ái. Nhất là chúng ta đang sống giữa một cái bối cảnh xã hội có quá nhiều cái sự cám dỗ. Nếu mà chúng ta không vâng theo lời dạy của Đức Phật để hành trì, thì đây là một cái điều phải nói rằng là rất là sai lầm.
Venerable Auntie, would you please explain about the not to be tempted by greed? Yeah. Thank Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thank you, dear Master, for giving me the opportunity to speak a little bit about what the Buddha taught about the poison of greed and not to be tempted by greed. This is something that the Buddha has warned of us, of other bhikkhus and bhikkhunis, well over 2,500 years ago. And even in this day and age, over 2,500 years later, greed is something that people in society, but also bhikkhus and bhikkhunis, monks and nuns must recognize as something that is a poison and that something we should be removed of. Greed is something that we can understand, in other words, as craving or desire. There are many things that we can be full of greed and crave and desire of. It's very easy now in this time. Many of the things in the Western world give us a lot of reasons to be full of greed and full of craving. When we live in America or in the Western country as monks, there are oftentimes many temptations that cause us to become a greedy person. Because we live in a more civilized society, life is very comfortable, and if we are not mindful, then we can be lost in the amount of material that many people provide for us, whether it can be donations, whether it can be the comfort of home, whether it can be creating something which is a vanity, creating something where you're not doing it for the benefit of others, but from leading a greedy and selfish life, you're doing things for your own material gain. For example, if people were to donate something to you and you were to use it unskillfully instead of contributing back into the Dharma, into the community, one of the ways people can act as a greedy person was to misuse funds in terms of a selfish way. One really negative way to misuse funds is if people do something very negative, such as gambling and throwing away the hard-earned money that people have worked for. In order for us to benefit in some way, we must realize that whichever material that we get, whether it is a requisite of donation which we can use to build temples, or donation we can use to give back to others who are in charity, if we act in a very selfish way, then we will also do something which will hurt the reputation of ourselves as monks and nuns, hurt the reputation of the community. And so the Buddha often tells us to lead a wise life, a life where when we have desire, craving, we understand the root of it, the root of why it is a source of where we would want to take care of ourselves. But in reality, if we know these things are roots of greed, we know that as bhikkhus and bhikkhunis, back in the day, 2,500 years ago, what was enough was simply an alms bowl. What was simply enough was a place of shelter for only 3 days maximum. And so when times are like these, many people, bhikkhus or bhikkhunis, monks and nuns, lose track of what simpler times have been. The things that need us to become nourished, the things that need for us to become healthy are very limited things. The Buddha stressed for us to lead a very minimalistic life. A minimalistic life where you simply only need robes, alms bowl, and very simple things like that. Because when we lead a life towards of greed and desire, then we lose track of our spiritual life. Losing track of our spiritual life, we lose track of the purpose of the Buddha's teachings, which is for us to become awakened, without the need for so many material things to hinder us and block us from our true goal.
Although I say many of those things as a way of idealistic thinking, many of the things that are challenging 2,500 years later is that many of the things that we require, such as a car to get to places, such as things like bills and utility, those are things that we must recognize now. And in order for us to live in the right way, right livelihood as human beings, we must learn now to lead in a more balanced and moderate way of living. And so it isn't as much as to lead a fully ascetic life 2,500 years ago, because simply in many conditions now in America or in the Western world, that is not possible. But for us to respect and use our mind wisely to know which actions are we doing which are causing us to lead in a more greedy and desire and craving life. Once we notice that, when we lose sight of what our true purpose is, which is to help others, help sentient beings, and to self-improve ourselves, we learn to discern which action is a more greedy action and which action is a way which is wise, which is moderate for us to lead ourselves to benefit other beings. And so not only is it material through donations, but it is also greedy and a source of why we practice Buddhism. Maybe other people are greedy in a sense that they want something. Greediness by wanting something other than material is a way for you to be attracted and to crave things such as fame. Other than fortune, looking for fame is a way where greediness is unskillful. When you seek things such as fame and having vanity, then you're doing something which is not wholesome in a way. Doing things where you are only seeking fame is a way for you to practice unskillful way of contributing to the Buddha Dharma. When you act, instead of seeking fame, to seek merely as a way for selfless behavior in which you do things without seeking any sort of fame or donation in return. When you act in a way according to the Buddhist teachings, it's a way that you act more with your heart, more with your bodhisattva mind. Doing things without expecting things in return is a way for you to remove the greed that you have in yourself. Living in a way where you practice generosity without expecting anything in return is also a way to remove greed into yourself. And so when you give all of your heart, all of your practice, and all of your ability in terms of serving others, then naturally, whether you look for it or not, the material will eventually come to you. And notoriety, most importantly, other than fame, your virtue is more important, which will benefit you. Whether you are a monk or whether you are a nun, then these practices will ensure you to give a very positive effect into our community. And so when you're mindful of greed, selfish behavior, reflect on why are you doing these actions each and every day. Are you saving too much money or using it in a wise way? Are you preaching? Are you practicing? Are you doing these ceremonies or funeral ceremonies in a selfish way? Or when you do these things, are you doing it within your whole heart, within your whole ability to benefit the devotees, to benefit the community, to benefit the world as a whole? And so if there's anything that you would like to ask me specifically. Thank you. Đại Đức Ấn Trì đã chia sẻ, chúng tôi chỉ tóm tắt cái ấy thôi. Cái việc mà để cho cái đời sống của chúng ta bị tham dục, nó chi phối, nó cám dỗ, thì đó là một cái điều nó hoàn toàn đi ngược lại với chánh pháp mà Đức Phật đã khai thị từ hơn 25 thế kỷ qua. Cho nên phải sống bằng trí tuệ, phải sống một đời sống giản dị, dù là tăng hay ni. Chỉ có như thế thì mình mới tránh được cái
sự tác hại của những cái vốn dĩ nó không chỉ làm cho cái đời sống của người xuất gia bị hư hỏng, mà nó còn khiến cho chánh pháp thọ mạng không thể được lâu dài. Cho nên ở đây cái gốc rễ, cái căn bản của những cái thiện đó là rời xa ái dục, và cái căn bản của những cái bất thiện đó chính là ái dục. Thấy ra được cái điều đó mà cần phải nỗ lực tu tập để tránh xa những cái sự cám dỗ của tham ái. Thì thưa quý vị, cái điều thứ 6 ở trong 7 pháp bất thối, Đức Phật dạy là các trú xứ cộng đồng của các tỳ kheo luôn luôn là những trú xứ nhàn tịnh. Điều này có nghĩa rằng là những cái nơi mà chư tăng ni đang tu tập, đó là những cái nơi tiêu biểu cho cái sự thanh tịnh, tiêu biểu cho cái giá trị của những phạm hạnh. Do vậy mà tăng ni phải sống như thế nào để xứng đáng với những cái giá trị hết sức là vô giá đó. Nơi nào mình đang có mặt, biến cái nơi đó thành một cái cõi tịnh độ bằng một cái đời sống đạo đức, với tất cả cái nhân cách khả kính khả ái, với cái đạo phong trác Việt. Và chỉ có thể có được một cái đạo phong trác Việt khi nào mà chúng ta nghiêm túc thọ trì giới luật mà chính mỗi một chúng ta đã phát nguyện để tiếp nhận. Cho nên ở bất cứ đâu có sự có mặt của tăng ni, ở đó phải là những cái nơi tiêu biểu cho một đời sống gương mẫu đạo đức, cho một đời sống thanh tịnh, không bị những cái ái dục, cái danh, cái lợi, cái tiền, cái vật chất nó chi phối, mà mình phải chủ động chuyển hóa. Như thế thì mới xứng đáng là một bậc thầy. Còn nếu mà mình đi làm tôi tớ cho, hoặc giả là nô lệ cho những cái vấn đề vật chất, thì rõ ràng dù chúng ta có nhân danh bất cứ là ai, có mặc bao nhiêu loại pháp phục, thì nó cũng không tiêu biểu được cho cái giá trị của tăng bảo, mà nó cũng sẽ không đóng góp được gì cho cái mạng mạch lâu dài của chánh pháp, cũng không có mang lại cái sự phát triển của tăng đồ của Phật giáo. Cho nên những cái điều mà Đức Phật dạy phải nói rằng là hết sức là căn bản, mà bất cứ ai khi mà phát tâm xuất gia cầu đạo giải thoát, và đồng thời phát nguyện để giải thoát nỗi thống khổ của tất cả muôn loài chúng sinh, thì còn phải đặc biệt quan tâm để hành trì. Ở đây Đức Phật dạy là the place of residence of monks and nuns always beautiful, like Bueller world. Would you like to explain about that? No. Explain the teaching of the Buddha. At the place of residence? Yeah. Okay.
Yeah, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. My dear master was asking for an explanation from my best judgment of the place of practice of a bhikkhu should be a place of peace and tranquility. And so as we recognize that our environment is a reflection of who we are, same as when there's an abbot or abbess, bhikkhu or bhikkhuni, with you, whether you're an abbot or whether you're a disciple like myself, then the reflection of our home, our temple, our monastery is something that should be reflected as a place of peace. Because the environment often is what is a reflection of who we are. If the temple or home or monastery is disorderly, then it shows that our mind, our place, is also disorderly. If we don't have a few moments of time to sweep the yard, to get rid of the trash, to make sure there are no spots in the temple which are unkept, then it is also a way for us to practice purification within our own selves as well. Making the place tidy and neat and organized, whether it is our temple or whether it's into our own rooms, is a way for us to practice a purified mind. If things are always unkept, if things are always not taken care of, not only is it an example for the bhikkhu and bhikkhuni to show that they don't have a respect for their space, the space which our donors or our dear devotees honor us and give us this time for, but it is something that we should respect for ourselves and for the devotees that come to our temple. It should be a place for them to arrive at peace within their own minds as well. As we have a place of peace, of cleanliness, it is something to reflect and to give off as a peaceful serenity, a place for anybody to come and have their mind at ease. A place that isn't clean is a place where it shows much disgust, which we do not want to have as a reflection of our home and our temple. And so peace and cleanliness is a place that must be very important for bhikkhu and bhikkhuni. Thank you. Thưa quý vị, cái pháp cuối cùng, bởi vì không có thời giờ để chuyển dịch, đó là pháp thứ 7, các tỳ kheo sống an trú trên chánh niệm, tạo thành một cái cộng đồng mà ở đây đó nó tiêu biểu cho một cái sự sinh động, giúp cho những người đồng hành, nếu mà chưa đến thì muốn đến, mà đã đến đó, thì muốn cùng nhau chung sống để mà hành trì một cách an lạc, một cách thanh tịnh. Đây là cái yếu tố cuối cùng trong 7 yếu tố giúp cho tăng đoàn hưng thịnh và có thể phát triển một cách tốt đẹp. 7 pháp bất thối này, nếu mà có thời giờ thì thưa quý vị phải trình bày nhiều hơn. Tuy nhiên ở đây những cái điểm căn bản thì chúng tôi cũng đã tóm lược. Rất mong là mọi người khi mà hiểu được pháp bất thối thì sẽ hỗ trợ tối đa trong cái khả năng mà mình có thể, đặc biệt là những người phát tâm xuất gia đã nỗ lực nhiều hơn để làm sao mạng mạch của chánh pháp được trường cửu trên thế gian này. Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và kính chúc quý vị vô lượng an lạc phước huệ trang nghiêm. A Di Đà Phật. Xây tương thân tình trong đạo Phật, tùy khác màu nhưng một